Bản tin ngày mùng 2 tháng 9, 10.602 bệnh nhân ra viện, ca mới tăng ở Bình Dương, thành phố Hồ Chí Minh. Ngày mùng 2 tháng 9, Việt Nam ghi nhận 13.197 ca mắc mới COVID-19, tăng 1.757 ca so với ngày hôm qua, trong đó, tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 595 ca, Bình Dương tăng 1.064 ca, trong ngày cũng có 10.602 bệnh nhân được ra viện. Tính từ 17 giờ ngày mùng 1 tháng 9 đến 17 giờ ngày mùng 2 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 13.197 ca nhiễm mới, trong đó 11 ca nhập cảnh và 13.186 ca ghi nhận trong nước với 7.255 ca trong cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh 5.963, Bình Dương 4.504, Đồng Nai 803, Long An 583, Tiền Giang 290, Kiên Giang 122, Đồng Tháp 102, Bình Phước 70, Nghệ An 66, Tây Ninh 62, Khánh Hòa 58, Bà Rịa, Vũng Tàu 57, Quảng Bình 56, An Giang 51, Thanh Hóa 50, Hà Nội 48, Đà Nẵng 42, Cần Thơ 42, Bình Thuận 34, Đắk Lắk 34, Thừa Thiên Huế 25, Bình Định 20, Quảng Ngãi 19, Sóc Trăng 13, Cà Mau 11, Bạc Liêu 8, Bến Tre 8, Trà Vinh 7, Lạng Sơn 6, Phú Yên 6, Vĩnh Long 5, Quảng Nam 4, Đắk Nông 4, Bắc Ninh 3, Bắc Giang 3, Ninh Thuận 2, Nam Định 2, Hậu Giang 2, Thái Bình 1. Như vậy trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước tăng 1.757 ca, tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 595 ca, Bình Dương tăng 1.064 ca, Đồng Nai tăng 44 ca, Long An giảm 11 ca, Tiền Giang tăng 96 ca. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 486.727 ca nhiễm, đứng thứ 55 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 161 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 4.951 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, cả nước ghi nhận 482.497 ca COVID-19, trong đó có 256.550 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 10 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc có 5 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Kon Tum, Hà Nam. Về tình hình điều trị, trong ngày có 10.602 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 259.324 trường hợp. Trong các bệnh nhân đang điều trị, theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.443 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 4.145, thở oxy dòng cao HFNC 1.238, thở máy không xâm lấn 176, thở máy xâm lấn 858, ECMO 26. Về số ca tử vong, trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ngày mùng 2 tháng 9 ghi nhận 271 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh, 197, Bình Dương 34, Đồng Nai 8, Tiền Giang 7, Đồng Tháp 6, Đà Nẵng 4, Trà Vinh 3, Nghệ An 2, Hà Nội 1, An Giang 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Bến Tre 1, Bình Định 1, Bình Thuận 1, Đắk Lắk 1, Khánh Hòa 1, Kiên Giang 1, Thừa Thiên Huế 1. Như vậy, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 12.138 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Bộ Y tế cũng thông tin lại về ca tử vong tại Lào Cai ngày mùng 1 tháng 9, theo đó, do nhầm lẫn trong quá trình nhập dữ liệu của Bệnh viện Dã chiến Phú Thọ, bệnh nhân quê ở Lào Cai và tử vong do tai nạn giao thông tại Phú Thọ. Tiểu ban điều trị đính chính Lào Cai không có ca tử vong vào ngày mùng 1 tháng 9. Trong ngày mùng 1 tháng 9 có 302.074 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 20.542.325 liều, trong đó tiêm một mũi là 17.660.772 liều, tiêm mũi 2 là 2.881.553 liều.